Shirima và Uttara. Câu chuyện về Shirima được ghi trong các chú giải Pali, bắt đầu bằng một phụ nữ tên Uttara, con gái của phú thương Bunna ở Gajagaha. Cả hai cha con đều là thiện tín, thuần thành của Đức Phật. Một thương gia giàu có khác có tên là Sumana, từng là người ân của Punna, muốn cưới Uttara cho con trai của mình. Punna lưỡng lự vì biết gia đình bạn gửi lòng tin nơi ngoại đạo tà giáo, trong lúc con gái của ông không thể sống thiếu tam bảo. Sumana nhắc nhở Punya những công ơn đã thọ nhận từ những năm làm việc cho Sumana. Sumana còn thỉnh cầu các bằng hữu cùng giai cấp đến năn nỉ Punna. Cuối cùng, xúc động về lời yêu cầu nhiệt thành của những người bạn khả kính, Punna đành phải nhận lời cầu hôn cho con gái. Lễ cưới được cử hành ngay đầu mùa mưa khi chư tăng an cư nhập hạ 3 tháng hàng năm. Về nhà chồng, Uttara không còn cơ hội được gặp chư tăng ni, nói chi là đến việc cúng dường trai tăng hay thính pháp. Trong 2 tháng rưỡi đầu, Uttara chịu đựng sự thiếu thốn này. Nhưng sau đó cô gửi cho cha mẹ một bức thư. Sao cha mẹ lại vứt bỏ con vào cảnh tù đày như thế này? Thà con bị bán thành nô lệ, còn hơn làm dâu trong một gia đình không hề có đức tin. Suốt thời gian ở đây, con không được phép làm một công đức phước thiện nào cả. Puna vô cùng bất nhẫn khi đọc bức thư này. Thương xót cho con, ông nghĩ ra một kế để giúp con thực hiện được ý nguyện. Ông gửi Uttara 15.000 đồng bằng vàng, kèm theo lời nhắn: Này, Shirima, người kỹ nữ ở thành phố này, đòi trả 1.000 đồng tiền vàng cho một đêm lạc thú với cô. Hãy gửi Shirima số tiền này để chồng con được tận hưởng 2 tuần hoang lạc bên cô ấy, và trong lúc đó con được tự do đi làm bất cứ việc phước thiện nào con muốn. Uttara làm theo lời chỉ dẫn này, đem Shirima về nhà mình. Trông thấy người kỹ nữ xinh đẹp, chồng cô liền sẵn sàng để Shirima thay thế vợ mình trong 2 tuần. Và như thế Uttara được tự do đi cúng dường và như ý thính pháp. Đây cũng là 2 tuần cuối của mùa an cư nhập hạ. Trong 2 tuần này, Uttara thỉnh cầu Đức Phật và chư Tăng hàng ngày đến nhà cô thọ trai, thấu rõ nhân duyên của tín chủ, lòng bi mẫn của Đức Thế Tôn nên Ngài nhận lời. Và do đó Uttara được thọ hưởng nhiều hương vị pháp bảo. Trong ngày cuối của 2 tuần, tức là một ngày trước lễ dân y Kathina, Uttara tất tả bận rộn chuẩn bị nấu nướng vật thực trong bếp, nhìn cô vợ lăng xăng chạy tới chạy lui lo thức ăn, mình mẩy đầy mồ hôi, bộ hóng. Người chồng cảm thấy buồn cười, nghĩ vợ mình thật ngu dại. Cô này quả thật là điên khùng, chẳng hề biết hưởng thụ, tiện nghi. Thay vậy, cứ mù quáng chạy đôn chạy đáo vui vẻ phục dịch gã đạo sĩ trọc đầu này. Rồi anh ta mỉm cười một mình và bỏ đi. Cô kỹ nữ Shirima thấy chàng ta mỉm cười và Uttara lại đứng gần đó, bèn nghĩ rằng hai vợ chồng đang tình tứ với nhau. Cảnh ấy khiến cho cô nổi cơn ghen tức, bởi vì 2 tuần qua cô cứ ngỡ mình là nữ chủ nhân của ngôi nhà này và quên rằng cô chỉ là khách. Cơn tức giận lên đến cực điểm, làm cho Shirima mất cả lý trí, chỉ muốn làm hại Uttara. Cô vào bếp, múc một vá dầu sôi, tiến đến Uttara. Thấy Rishima lại gần với vá dầu, Uttara tự nhủ, bạn hiền Shirima đã giúp đỡ ta thật nhiều, trái đất quá nhỏ và cõi trời quá thấp so với công đức của bạn hiền. Bởi nhờ sự giúp đỡ của bạn mà ta có thể cúng dường chư tăng và thính pháp. Trong giây phút này, tâm ta có mảy may sân hận, hãy để cho vạt dầu sôi ấy làm ta phỏng. Nhưng nếu trong ta không chút oán thù, vạt dầu sôi ấy sẽ vô hại, không làm cho ta bị phỏng. Và rồi cô rải tâm từ đến cho Rishima. Do đại từ tâm này, lúc Rishima hắt vát dầu lên đầu cô, dầu chảy xuống vô hại như nước mát. Rishima càng điên tiết, múc thêm một vạt dầu sôi khác, lòng hy vọng lần này sẽ làm cho Uttara bị phỏng. Nhưng chưa kịp hắt dầu lần thứ hai, thì Shirima bị mấy người đầy tớ chạy đến ngăn lại, đè xuống sàn và đánh đá tới tấp. Uttara cố ngăn họ mà không được. Cuối cùng, cô phải dùng thân ngăn cản cho Shirima và khẽ hỏi tại sao cô lại làm việc ác như vậy. Rồi cô lau mặt, thoa dầu cho cô kỹ nữ. Lúc bấy giờ, Shirima bừng tỉnh, nhớ mình chỉ là khách.
Trước cử chỉ của ân nhân, nhân từ của Uttara, Shirima sụp xuống chân của Uttara thành tâm xin được tha thứ. Uttara trả lời, cha tôi còn sanh tiền. Nếu cha tôi tha thứ cho cô, tôi cũng tha thứ cho cô. Nghe vậy, Shirima nói, tôi sẽ đến gặp cha của bà, vị trưởng hội thương gia giàu có để xin ông tha tội. Puna là người cha sanh thành, đem tôi vào vòng luân hồi sanh tử đau khổ. Nếu người cha mang tôi ra khỏi vòng luân hồi đau khổ này tha thứ cho cô, thì cô cũng sẽ tha thứ. Nhưng ai là người cha mang cho cô ra khỏi vòng luân hồi sanh tử? Đó là Đức Phật, đấng toàn giác. Nhưng tôi không biết vị ấy tôi sẽ phải làm gì. Ngày mai Đức Thế Tôn sẽ đến đây cùng với chư Tăng. Cô hãy trở lại đây, mang theo bất kỳ vật phẩm nào mà cô có để cúng dường và thỉnh cầu Ngài tha thứ. Shirima vô cùng vui mừng thuận ý và ra về. Cô dặn các người hầu chuẩn bị đủ mọi thứ vật thực và ngày hôm sau đem đến nhà Uttara. Tuy nhiên, vẫn còn xấu hổ về hành động sai trái, cô không dám đích thân dâng thức ăn đến cho chư Tăng. Uttara đứng ra thay cô. Khi chư Tăng thọ thực xong, Shirima quỳ gối xuống chân của Đức Phật và kể sự tình và xin Ngài tha tội. Đức Phật bảo Uttara xác nhận mọi việc và hỏi lại cô nghĩ gì khi thấy Rishima tiến đến định tạt dầu sôi cho cô. Uttara thưa, bạch Đức Thế Tôn, con rải tâm từ đến cho cô ấy và nghĩ rằng bạn hiền Shirima đã giúp đỡ ta rất nhiều. Lành thai, Uttara lành thai, Đức Thế Tôn khen ngợi. Đó là phương cách đúng để chế ngự sân hận. Rồi Ngài nói thêm một bài kệ sau. Lấy vô sân thắng sân, lấy thiện thắng bất thiện, lấy thí thắng sân tham, lấy chơn thắng hư ngụy. Rồi bổn sư giảng giải về tứ diệu đế cho tất cả những ai hiện diện. Cuối bài pháp, Uttara đắc quả thánh nhắc lại. Chồng và cha mẹ cô trước đây chưa có đức tin vào Tam Bảo nhờ sự chú tâm thành ý thính pháp nên đắc quả nhập lưu. Shirima cũng nhập dòng thánh với quả nhập lưu. Không muốn tiếp tục sống đời sống kỹ nữ, cô phát nguyện phụng sự tăng già và vun bồi các công đức khác. Cô thỉnh mời 8 vị tăng đến nhà thọ trai mỗi ngày. Cô luôn luôn tự trang phục cho chư tăng, phục vụ cho chư tăng, và vật thực lúc nào cũng dồi dào đến nỗi mỗi phần ăn có thể đủ cho 3-4 người. Một hôm nọ, một trong 8 vị sư đến thọ thực tại nhà của Shirima, trở về tu viện cách đó 3 dặm. Khi trở về, ông tả lại cho các sa môn khác về những món ăn thịnh soạn ê hề, nhưng vượt lên trên tất cả là vẻ đẹp rực rỡ yêu kiều của nữ thí chủ Shirima. Chỉ nghe kể như vậy, một trong các sa môn bỗng đen lòng yêu thương say đắm mặc dù chưa hề biết mặt. Sáng hôm sau, vị này tìm cách được là một trong 8 vị sư. Nhưng rủi thai, ngày hôm ấy Shirima ngã bệnh, cởi bỏ hết trang sức, nằm liệt giường, việc trai tăng phải để cho các tỳ nữ chăm lo. Khi các sư bắt đầu thọ thực, cô nhờ 2 người hầu nâng đỡ, cố đứng dậy, nén cơn đau để đến đảnh lễ chư tăng. Cô yếu ớt đến nỗi toàn thân run rẩy. Vị sư tương tư ấy thấy vậy tự nghĩ, ngay cả khi bệnh nặng mà Shirima còn xinh đẹp đến thế kia. Tưởng tượng cô còn diễm lệ thế nào biết bao khi mạnh khỏe và chân diện trang sức. Lòng đam mê đè nén bấy bao nhiêu lâu bỗng bùng lên mạnh mẽ đến nỗi sư không thể ăn uống gì được. Sư cầm lấy bát thẫn thờ đi về tu viện, đậy thức ăn, rồi bắt đầu nằm vật xuống giường không dậy nổi. Chiều hôm ấy, Shirima qua đời. Vua Bimbimsara gửi tin đến cho Đức Phật bạch Đức Thế Tôn em gái của Siwaka vừa qua đời. Đức Phật vừa gửi đến Đức Vua lời yêu cầu là thi thể của cô không được hỏa thiêu mà đặt ngay ở nhà xác, canh giữ sao cho nhiều quạ thú vật không được đến ăn thịt. Vua y lời căn dặn 3 ngày sau tử thi sình chướng. Lúc ấy, dồi bọ trông như một nồi cơm đang nấu sôi trên lửa với bọt khí nổi lên mặt. Rồi vua Bimbisara truyền lệnh tất cả dân cư trong thành của xứ Gajakaha phải đến sắp hàng đi ngang qua sát để nhìn thấy Shirima trong tình trạng như thế. Ai bắt tuân sẽ bị phạt 8 đồng tiền vàng. Đức vua cũng thỉnh mời Đức Phật và chư tăng đến viếng nhà xác. Nhà sư tương tư nhịn ăn đã 4 ngày và thức ăn trong bát giờ đây đã lúc nhúc dòi bọ. Các sư bạn đến viếng thăm và nói, này đệ, bổn sư sắp đến gặp Shirima. Vừa nghe tên Shirima, sư bật dậy, quên cả đói, đổ thức ăn cũ và rửa bát,
rồi cùng chư tăng đến nhà xác nhìn Rishima. Nơi ấy, người rất đông tụ tập, Đức Phật và các chư tăng đứng một bên, kế đó là chư ni rồi đến nhà vua, triều thần, cùng với thiện nam tín nữ. Đức Thế Tôn nói với vua Bimbisara, này đại vương, đây là ai? Bạch Thế Tôn, đây là em gái của Shiwaka, tên là Shirima. Đây là Shirima sao? Thưa phải, bậc Thế Tôn. Vậy hãy giống trống lên, truyền cho ai, trả 100.000 đồng tiền vàng sẽ được gặp Rishima. Nhưng giờ đây không còn một ai muốn gặp cô nữa, đến cả giá rẻ hơn như thế, đến chỉ 1 xu, cả đến cho không. Bây giờ Đức Phật dạy rằng, này chư tỳ khưu, hãy nhìn đây, một nữ nhân hằng được thế gian yêu quý. Trước kia, ngay trong thành phố này những người đàn ông đã vui vẻ trả 1.000 đồng tiền vàng chỉ để đổi lấy một đêm hoang lạc bên cô ấy. Thế mà giờ đây, chẳng còn ai muốn cô, chỉ dù được cho không. Thân xác của con người này là như thế đây, dễ hư hoại và mỏng manh, chỉ quyến rũ qua lớp phấn son y trang, một khối thương tật, bất tịnh với 9 lỗ hở. Chấp nối với nhau bằng 300 đốt xương, suốt kiếp này gánh nặng truyền miên. Chỉ những kẻ thiếu trí mới đắm say vào những trò hư ảo chống tàn hoại này. Và Ngài kết luận rằng, nhìn túi da từng đẹp, chứa thương tích bệnh tật, đối tượng của luyến ái thật không chút bền vững. Sau khi nghe Đức Bổn Sư cho bài pháp điếu văn thực tiễn này, vị sư tương tư thoát khỏi sự si mê lầm lạc, chú tâm quán niệm, xuyên thấu các hiện tượng thân vừa trải nghiệm, tâm được an tịnh, sáng rõ tuệ giác, sư thành tựu tuệ giác minh sát, đắc quả giải thoát A-la-hán. Shirima lúc đó cũng tham dự tang lễ của chính mình ngay sau kiếp sống đấy. Cô tái sanh về cõi trời tam thập tam thiên. Nhìn xuống thế gian, cô nhìn thấy Đức Phật và chư Tăng Ni cùng thị dân đang tập hợp quanh sát cô. Trong hào quang rực rỡ, cô cùng 500 vị tiên nữ bước xuống thế gian đảnh lễ Đức Thế Tôn. Đại Đức Wagisa, đệ nhất thi sĩ trong giáo đoàn, chào đón cô bằng thi kệ, hỏi cô từ đâu đến và thiện nghiệp nào đã đưa cô đến thành tựu sự cao cả như thế. Shirima trả lời bằng thi kệ. Trong thành phố tráng lệ, giữa núi đồi kia, tôi là thiên nữ của thiên chủ Quang Minh. Tôi được rèn luyện tuyệt kỹ về ca múa. Ở Jagasaha, tôi được gọi là Shirima. Đức Thế Tôn đấng toàn giác bậc tôn sư đã dạy tôi nhân duyên đau khổ vô thượng, pháp khổ diệt đoạn tận ràng buộc khổ đau và con đường chân đế bất thối cao quý. Đã được nghe về pháp bất tử vô sanh qua giáo pháp của Đức Như Lai vô thượng. Tôi nghiêm trì tuân thủ giới luật vẹn toàn thiết lập bởi Đức Phật, bậc thiền nhân sư, chứng nghiệm trạng thái bất nhiễm không điều kiện, giảng dạy bởi Đức Như Lai vô thượng sư. Ngày nơi ấy tôi đạt được tâm an định, đó chính là đảm bảo tối thắng cho tôi. Đạt được pháp bất tử vô thượng cao quý, tôi thấu suốt minh bạch các nghiệp duyên, đoạn tận hoài nghi, được nhiều người tôn kính, được sự hưởng thọ bao vui thích an lạc. Vậy tôi thiên nữ, đấy được pháp bất tử, nữ đệ tử của Đức Như Lai vô thượng, thấy được pháp thành tựu quả vị đầu tiên, một vị nhập lưu xa lìa cảnh khổ. Trong kính hướng về Pháp Vương tối thắng, con về đây đảnh lễ bậc vô thượng sư. Và chư Tăng đang an trú trong thiện Pháp, kính lại chư Sa môn cao quý trang nghiêm. Hoan hỷ biết bao khi trông thấy tôn sư, thấy Đức Như Lai bậc điều ngự trượng phu, còn kính ngưỡng thầy, đấng đại bi vô thượng, bậc đạo sư, con đường thuần thiện đoạn ái.